chào các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn một mẫu áo mới. Đây là mẫu áo mình tự suy nghĩ và mình móc nên nó không có cái sơ đồ hướng dẫn nha các bạn. Mẫu áo này của chúng ta, cái phần tay nó hơi phồng một tí và cái phần eo chúng ta tuy là móc thẳng xuống nhưng mà nó có một cái ngấn eo rõ ràng và nó hơi xòe ở phần dưới. Phần thân dưới nó hơi xòe một tí. Mẫu áo này rất thích hợp với các bạn có cái vòng bụng của chúng ta nó hơi ngấn mở một tí, nó hơi tròn, thì các bạn mặc cái mẫu này nó che được cái khuyết điểm ở cái vòng eo của chúng ta. Và cái phần cánh tay thì cái cánh tay phồng này nó giúp cho chúng ta thoải mái hơn trong cử động, và nó cũng là một cái mẫu mới. Bây giờ người ta đang rất là thịnh hành cái mẫu áo có cánh tay phồng. Ở đây mình không móc cái cánh tay nó quá phồng, mình chỉ móc nó hơi rộng một tí để cho nó có một cái độ bồng nhẹ. Mẫu áo này chúng ta sẽ bắt đầu móc từ hai vai. Chúng ta sẽ móc từ hai vai, chúng ta móc xuống cổ và sau đó chúng ta sẽ ráp cái phần vai lại để chúng ta hoàn thiện cái phần thân áo. Sau đó chúng ta sẽ móc xuống phần dưới và móc rời hai cánh tay, sau đó chúng ta ráp lại. Thì đối với mẫu này các bạn có thể là móc không có tay. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách trước tiên là sẽ móc không có tay, sau đó là móc có tay. Và các bạn có thể, cái mẫu này các bạn có thể móc dài xuống để làm thành một cái chiếc váy. Ở đây mình sẽ cần một ít kim đánh dấu, kéo bấm chỉ, kim móc và sợi. Bây giờ chúng ta sẽ bước vào trong bài hướng dẫn. Chúc các bạn thành công. Để bắt đầu, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là sợi. Ở đây mình sẽ dùng sợi cotton nhập loại 6 sợi chập 1. Mình sử dụng kim 1.25 vì mình móc khá là lỏng tay nên mình dùng 1.25. Nhưng mà đối với sợi cotton này các bạn, nếu như mà móc chặt tay thì các bạn có thể dùng kim 1.5. Kéo bấm chỉ, kim đánh dấu và thước đo. Rồi chúng ta cùng tiến hành. Để bắt đầu, các bạn sẽ tạo cho mình một cái nút thắt. Sau đó các bạn sẽ móc cho mình tổng cộng là 36 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. Các bạn sẽ giữ tay vào ngay chỗ cái mũi thứ 30 này, sau đó lên thêm 6 mũi nữa. 31 32 33 34 35 36. Thì 3 cái mũi đầu tiên chúng ta sẽ là mũi cao chân, nó đại diện cho một mũi kép, và 3 mũi tiếp theo sẽ là cái mũi của cái họa tiết của chúng ta. Vì vậy các bạn, nếu như mà các bạn móc đủ 36 mũi thì các bạn sẽ đếm từ ngay chỗ các kim móc của chúng ta đây, các bạn sẽ đếm xuống, các bạn sẽ đâm kim vào, các bạn lấy sợi nha, đâm kim vào cái mũi thứ 36 này, móc cho mình một mũi kép. Thì cái chỗ này nó sẽ là một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính, 1 2 3 bính.
Các bạn bỏ bên dưới cho mình 4 chân, 1 2 3 4, đâm kim vào mũi thứ 5, móc cho mình một mũi đơn. Tiếp tục lên cho mình 3 bính. Bỏ bên dưới 4 chân, 1 2 3 4, lấy sợi đâm kim vào mũi bính thứ 5, móc cho mình một mũi kép. 5 mũi bính, 1 2 3 4 5, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau khi các bạn móc xong cái cụm V này gồm có một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân, các bạn lại tiếp tục thêm cho mình 3 mũi bính, bỏ bên dưới cho mình 4 chân, 1 2 3 4, đâm kim vào chân thứ 5, móc cho mình một mũi đơn. Tiếp tục tăng 3 bính, 1 2 3 bính, lấy sợi bỏ bên dưới cho mình 4 chân, 1 2 3 4, đâm kim vào chân thứ 5, móc cho mình cụm V thứ 2, một kép, 5 bính. Một, hai, ba, bốn, 5 bính và một kép chung chân. Tiếp theo các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính, 1 2 3 bính, bỏ bên dưới 4 chân, 1 2 3 4, đâm kim vào chân thứ 5, móc cho mình một mũi đơn. Lại tiếp tục tăng cho mình 3 bính, 1 2 3 4. Cái này là mình bị hụt một chân nè các bạn. Ở đây phải là chân bính thứ 5 thì mới đúng. Vì mình bị hụt một chân nên mình sẽ thêm cho ở chỗ đây thêm một mũi bính nữa. Rồi, các bạn sẽ 1 2 3 4 và 5. Các bạn sẽ đâm kim vào chân thứ 5 này, kéo sợi lấy cho mình một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Thì như vậy các bạn nhìn thấy rõ ở cái hàng đầu tiên này thì hai bên này cụm V của chúng ta chỉ là một kép, 3 bính và một kép. Còn ở giữa thì cụm V của chúng ta sẽ là một kép, 5 bính và một kép nha các bạn. Kết thúc hàng thứ nhất, chúng ta cùng bước vào hàng thứ hai. Hàng thứ hai của chúng ta các bạn sẽ tăng cho mình một bính ở đây. Sau đó các bạn quay ngược sản phẩm lại. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân mũi kép này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính. Sau khi tăng xong 3 bính ở đây, các bạn sẽ bỏ ngay cái lỗ rỗng này, chúng ta không dùng đến. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái mũi đơn này. Lấy sợi móc cho mình một cụm V gồm có một mũi kép, 1 2 3 4 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Tiếp tục các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính. Và các bạn sẽ nhìn thấy ở ngay cái cụm V này, chúng ta sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái dây 5 bính này. Lấy sợi móc cho mình một mũi đơn. Lại tiếp tục là 3 bính. Và ngay chỗ mũi đơn này các bạn sẽ móc cho mình cụm V gồm có một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính. Và ngay chỗ cái dây bính của cụm V bên dưới các bạn sẽ móc cho mình một mũi đơn. Tiếp tục là 3 bính. Và ngay chỗ mũi đơn này các bạn sẽ móc cho mình một cụm V.
Rồi, các bạn đã nhìn thấy rõ các quy luật của chúng ta chưa? Sau khi móc xong cụm V, các bạn sẽ tăng 3 bính. Và ở đây các bạn sẽ đếm cho mình nè, từ ở dưới chân này lên nha. 1, 2, 3. Thì các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái mũi bính thứ ba này, các bạn móc cho mình. Đây. Mũi bính thứ ba. Các bạn sẽ đâm kim vào mũi bính thứ ba và móc cho mình một mũi đơn vào đây. Thì cái họa tiết của chúng ta nó có một cái quy luật rõ ràng là ở hai đầu của cái mũi đơn sẽ là 3 mũi bính và ở giữa hai mũi kép sẽ là 5 mũi bính. Thì cứ một mũi đơn ở đây sẽ gánh hai bên là 3 mũi bính và một cái cụm V như thế này thì sẽ gồm có một kép 5 bính và một kép chung chân. Chúng ta vừa kết thúc hàng thứ hai và chúng ta bước vào hàng thứ ba. Để bước vào hàng thứ ba, các bạn sẽ tăng cho mình ở đây là 6 mũi bính. 1, 2, 3. 3 mũi bính này sẽ là một mũi kép và 3 mũi bính tiếp theo sẽ là 3 mũi bính tạo cho cái họa tiết của chúng ta. Sau khi các bạn tăng cho mình đủ ở đây 6 mũi bính, các bạn sẽ quay ngược sản phẩm lại như thế này và đâm kim vào ngay chỗ cái mũi đơn bên dưới này, lấy sợi móc cho mình một mũi kép. Thì ở hai đầu này nó chỉ là một nửa của cụm V, còn ở giữa thì nó là cụm V hoàn thiện. Sau khi các bạn móc xong 6 mũi bính, quay ngược sản phẩm lại và đâm kim vào ngay chỗ cái chân mũi đơn này, móc cho mình một mũi kép. Thì các bạn sẽ tăng cho mình 3 mũi bính và các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái dây 5 bính này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Tiếp tục 1, 2, 3, 3 mũi bính và ở đây các bạn sẽ kéo sợi lấy cho mình một mũi kép. 1, 2, 3, 4, 5. Một, 2, 3 và một mũi đơn. 1, 2, 3 và cụm V. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Một mũi đơn. 1, 2, 3. Đâm kim vào ngay chỗ mũi đơn này, kéo sợi lấy cho mình một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Đây. Thì ở đây chúng ta đã móc được tổng cộng là 1, 2, 3 hàng. Thì 3 hàng này các bạn được 2 cm. Các bạn sẽ móc cho mình giống như thế này, móc lên cho mình là 10 cm. Sau khi các bạn móc đủ 10 cm, các bạn sẽ dừng lại, mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách ra cổ. Thì đến đây mình đã móc đủ 10 cm. Và các bạn lưu ý giúp mình, khi các bạn móc đủ 10 cm, nếu như mà cái mặt của chúng ta nó nằm ở phía mặt trái, đây các bạn xem nha, đây là mặt trái của sản phẩm nè, và đây là mặt phải. Mặt phải thì ngay chỗ cái đường mũi bính của chúng ta nó sẽ nằm nó nằm ngửa ra như thế này, nó giống như là cái mũi mà chúng ta móc giống như là cái bím tóc chúng ta thắt tóc đuôi sam á, nó sẽ nằm ngửa ra như thế này. Thì nếu như các bạn móc đủ 10 cm nhưng mà nó đang ở mặt trái thì các bạn móc thêm cho mình một hàng nữa để nó trở về bên mặt phải. Thì khi chúng ta móc sản phẩm của chúng ta nó nằm bên mặt phải thì lúc nào cái mũi kết thúc của chúng ta nó cũng sẽ nằm ở ngay chỗ cái cụm V. Không phải là cái mũi đơn ở đây mà sẽ là cái mũi cụm V ở đây nha các bạn. Đây, chúng ta đủ 10 cm và nó nằm ở mặt phải. Thì sau khi các bạn móc đến mũi cuối cùng của
cái sản phẩm của chúng ta ở đây đủ 10 cm thì ngay chỗ cái cụm V này chúng ta sẽ móc một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Ở đây các bạn sẽ tăng thêm cho mình 10 mũi bính nữa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn sẽ tăng thêm cho mình 10 mũi bính nữa. Sau đó các bạn quay ngược sản phẩm lại thì cái kim của mình nó đang bị xéo, các bạn bỏ cái kim ra khỏi chỉ, các bạn sửa lại cái kim cho mình. Đây. Ở đây chúng ta đang tăng để chúng ta bo ngay chỗ cái cổ của chúng ta cho nó có cái cổ nó lài ra như thế này. Thì sau khi các bạn tăng đủ cho mình 10 mũi bính, các bạn sẽ ở đây các bạn nhìn ngược thì cái mũi bính của chúng ta nó hơi khó nhìn một tí nè. Đây là cái mũi bính thứ 10 nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái mũi bính thứ 9. Mũi bính thứ 9 ở đây. Các bạn sẽ đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi đơn. Rồi, sau khi các bạn móc xong một mũi đơn ở đây, các bạn sẽ tăng cho mình 3 mũi bính và bỏ bên dưới cho mình 4 chân. Các bạn đếm nha, 4 nha. 1 2 3 4. Đâm kim vào chân thứ 5. Lấy sợi đâm kim vào chân thứ 5, móc cho mình một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân như thế này. Sau đó các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính và bỏ bên dưới 4 chân. 1 2 3 4. Các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái dây bính của cụm V này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Tiếp tục tăng 3 bính và ở ngay chỗ mũi đơn này các bạn sẽ móc cụm V cho mình giống như bình thường, và những cái mũi móc bên này các bạn móc giống như bình thường cho đến đầu bên này. Và sang đến đầu bên này rồi các bạn sẽ quay ngược sản phẩm lại để móc đến đầu bên này cho mình. 1 2 3 bính, một mũi đơn, 1 2 3 bính, một kép, ở đây mình phải nối sợi. Một kép 5 bính và một kép chung chân. Tiếp tục là 3 mũi bính. Mình giấu luôn cái sợi dây thừa đó các bạn. Và một mũi đơn vào đây. 1 2 3 bính và một cụm V. Một 2 3 bính và đếm bên dưới 1 2 3 chân, móc vào chân bính thứ 3 một mũi đơn. Tiếp tục 1 2 3 4 5 6 bính, quay ngược sản phẩm lại, một mũi kép, 1 2 3 bính, đâm kim vào dây 5 bính này, móc một mũi đơn, 1 2 3 bính, móc vào đây,
một kép, 1 2 3 4 5 bính và một kép chung chân, 1 2 3 móc vào đây một mũi đơn, 1 2 3 móc vào đây một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân, 1 2 3 bính, một mũi đơn, 1 2 3 bính, đâm kim vào đây móc một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Thì đi đến cái đoạn mà chúng ta vừa nối thêm ra đây, các bạn vẫn móc bình thường cho mình. Ở đây là 3 mũi bính và đâm kim vào cái dây 5 bính này, móc một mũi đơn. Tiếp tục là 3 bính, 1 2 3 bính và ngay chỗ đây, ở đây là chúng ta có một mũi đơn nè, các bạn sẽ đâm kim vào mũi đơn này, kéo sợi, lấy cho mình một mũi kép, thì một mũi kép này, sau khi các bạn móc xong cái mũi kép này, các bạn sẽ móc lên cho mình ở đây là 5 mũi bính, 1 2 3 4 5 mũi bính và ở đây các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái chân mũi đơn này, các bạn móc cho mình một mũi kép chung chân. Nhưng mà cái mũi kép chung chân này các bạn lấy sợi 3 lần như thế này để cho cái mũi kép của chúng ta nó được chặt hơn, nó không bị phồng cái mũi kép giống như mũi kép bình thường này nha các bạn. Có nghĩa là chúng ta móc 2 lần mũi kép á, mũi kép đôi đó các bạn. Thì sau khi các bạn móc xong ở đây là cụm một mũi đơn, một mũi bính, 5 mũi, một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Các bạn cũng sẽ tiếp tục tăng cho mình ở đây là 10 mũi bính nữa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Quay ngược sản phẩm lại, lấy kim ra khỏi sợi và sửa kim lại cho nó nằm đúng cái chiều của kim. Rồi từ ngay chỗ cái mũi bính của trên kim này, các bạn sẽ bỏ một mũi bính, móc vào cho mình mũi bính tiếp theo một mũi đơn, sau đó là 3 bính, đếm bỏ bên dưới 4 chân, 1 2 3 4, đâm kim vào chân thứ 5, lấy sợi móc cho mình một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Tiếp tục là 3 mũi bính, bỏ bên dưới cho mình 4 chân, 1 2 3 4 chân, đâm kim vào dây 5 bính này, móc cho mình một mũi đơn, 1 2 3 bính, đâm kim vào ngay chân đơn, móc cho mình cụm V, một kép, 5 bính và một kép chung chân. Tiếp tục 3 bính, đâm kim vào dây 5 bính này, móc cho mình một mũi đơn, 1 2 3 3 bính, đâm kim vào chân đơn, móc cho mình cụm V, một hai ba, 3 bính, một đơn. Thì chúng ta đã tăng được 2 lần, mỗi lần chúng ta tăng được 10 mũi bính như thế này. Các bạn thấy từ đây, từ trên vai này chúng ta chạy dài xuống và chúng ta móc cái cổ của chúng ta ra như thế này. Một hai ba, một mũi đơn, 1 2 3, 1 2 3 4 5,
một kép chung chân, 1 2 3. Ở đây là một mũi đơn, thì sau khi các bạn tăng được 2 lần 10 bính như thế này, các bạn móc đến đây, các bạn cắt sợi cho mình, các bạn cắt sợi cho mình và các bạn khóa cái mũi móc chỗ này lại rồi, và các bạn móc thêm cho mình một mảnh tương tự như vậy nữa, nhưng mà khi đến đây các bạn không cắt sợi nha. Đây thì đây là mảnh thứ hai, chúng ta cũng tăng 2 lần như thế này, giống nhau nha các bạn. Đây thì các bạn để cho nó đối xứng với nhau. Đây chúng ta có phần vai đi xuống cổ, và để ráp hai phần cổ này lại với nhau, các bạn sẽ tiếp tục móc cho mình bên phía này. Ở đây sau khi các bạn móc xong cái mũi đơn vào ngay chỗ đây, ngay chỗ mũi móc cuối cùng mà các bạn cắt sợi và khóa mũi đây, thì ở cái mảnh thứ hai này các bạn không có cắt sợi, không có khóa mũi nữa, các bạn tiếp tục tăng cho mình ở đây là 6 mũi bính, 6 mũi bính. Quay ngược sản phẩm lại, đâm kim vào ngay chỗ chân đơn này, móc cho mình một mũi kép, tăng 3 bính. Ở đây một mũi đơn, 1 2 3 bính. Ở đây một cụm V. Cứ như vậy các bạn móc sang đến đây giúp mình. Mẫu này mình hướng dẫn cho các bạn là đang trong mùa dịch, vì vậy sợi là sợi mình tận dụng, có những cái điểm nối rất là nhiều. Các bạn thông cảm vì dịch bệnh như thế này, để đi mua sợi là một điều rất là khó khăn, và mình cũng không muốn cái điều đó. Vì vậy ở nhà có cái sợi như thế nào thì mình sẽ tận dụng, mình móc như thế đó. Và đi đến đây, ở đây chúng ta có một chân mũi đơn, các bạn sẽ đâm kim vào chân mũi đơn này, móc cho mình một mũi bính, một mũi kép 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Và các bạn nhớ nha, ở ngay chỗ cái vị trí này lúc nào các bạn cũng lấy cho mình mũi kép đôi nha, mũi kép đôi nè, để cho cái sản phẩm của chúng ta chỗ này nó không có bị phồng lên, cái cổ áo của chúng ta nó sẽ nhuyễn hơn. Và các bạn sẽ tiếp tục tăng cho mình thêm 10 mũi bính nữa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sau khi các bạn tăng xong 10 mũi bính ở đây, các bạn sẽ nối luôn cái phần bên này lại. Ở đây chúng ta có một mũi đơn ở đây, các bạn sẽ lấy sợi như thế này, đâm kim vào ngay chỗ chân đơn này, các bạn kéo sợi lấy, móc cho mình một cụm V ở đây, một mũi kép 5 mũi bính, một mũi kép chung chân, 1 2 3 bính,
Và ở đây các bạn móc cho mình một mũi đơn 1 2 3 bính. Các bạn sẽ đâm kim vào đáy, móc cho mình một mũi kép 1 2 3 4 5, một mũi kép chung chân 1 2 3 4 5, một mũi đơn 1 2 3 4 5, một mũi kép, một cụm V đó các bạn. Ở đây là 3, một mũi đơn 1 2 3, một cụm V 1 2 3 4 5 mũi bính, một mũi kép chung chân 1 2 3 4 2 3, một mũi đơn 1 2 3, một mũi kép chung chân 1 2 3, một mũi đơn 1 2 3, sau đó các bạn tăng một bính, quay ngược sản phẩm lại, móc vào đây một mũi đơn 1 2 3. Ở đây có mũi đơn, các bạn sẽ móc cho mình cụm V 1 2 3, một mũi đơn 1 2 3, một cụm V tiếp theo 1 2 3 4 5, một mũi kép chung chân 1 2 3, thì đi đến đây. Đây là cái chỗ nối, cái hàng đầu tiên của cái chỗ nối hai cái cổ hai bên vai áo lại với nhau. 1 2 3 mũi bính. Ở đây có một mũi đơn, các bạn sẽ móc cho mình cụm V chỗ này 1 2 3 4 5 và một mũi kép chung chân. Tiếp tục là tăng 3 bính. Thì ở đây là cụm V này các bạn, thì các bạn sẽ đâm kim vào đây, móc cho mình một mũi đơn, sau đó là 3 mũi bính và các bạn sẽ đếm 1 2 3 4, đâm kim vào chân thứ 5, móc cho mình một cụm V ở đây, một mũi kép, 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Tiếp tục các bạn sẽ tăng cho mình 3 bính, 1 2 3 bính và đâm kim vào ngay chỗ cái mũi bính của cụm V này, móc cho mình một mũi đơn. Rồi là các bạn đã nối xong hai bên lại với nhau. 1 2 3 bính. Ở đây có mũi đơn, các bạn sẽ móc cho mình một cụm V. 1 2 3 bính, một mũi đơn ở đây, 1 2 3 bính, một cụm V, 1 2 3 4 5, một mũi kép chung chân,
1 2 3, một mũi đơn, 1 2 3, một cụm V, một hai ba, một mũi đơn, 1 2 3, một cụm V, một hai ba, một mũi đơn, một hai ba. Thì ở đây các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái cụm V mà 3 mũi bính này. Các bạn đếm từ bên dưới lên 1 2 3, các bạn đâm kim vào chân bính thứ 3 này, móc cho mình một mũi đơn. Thì chúng ta đã hoàn thiện xong cái việc nối hai cái sản phẩm lại với nhau như thế này. Một hai ba, một hai ba bốn, 5 6 7 8 9 10 11, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 bằng nhau nha các bạn. Mình thấy chỗ này nó hơi lệch, mình sợ là nó sẽ bị bên cao bên thấp, nhưng mà không phải như vậy, hai bên này nó bằng nhau. Thì chúng ta đã hoàn thiện xong cái phần cổ. Và sau khi các bạn hoàn thiện xong cái phần cổ như thế này, các bạn sẽ móc dài ra cho mình đủ 20 cm tính từ cái phần vai đi xuống, 20 nha các bạn. Các bạn sẽ móc thêm cho mình một đoạn nữa để đủ 20 cm. Sau khi các bạn móc đủ 20 cm từ trên vai này đi xuống, các bạn sẽ dừng lại. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta ra nách để ráp hai mặt trước và sau sản phẩm lại với nhau. Thì đến đây mình đã móc đủ cái chiều dài là 20 cm. Mình sẽ đo để cho các bạn xem nha. Hơi thiếu một tí xíu nha các bạn. Vì chúng ta cần phải dừng lại ở ngay chỗ cái mũi V này, ở ngay chỗ cụm V này. Vì vậy, một là các bạn sẽ móc hơn 20 cm một tí, khoảng gần 21, hoặc là các bạn sẽ móc khoảng hơn 19 cm. Như mình là mình đang móc khoảng 19 cm nè các bạn. Và mình dừng lại ở đây. Từ đây mình sẽ bắt đầu ra nách. Các bạn phải dừng lại ở ngay chỗ cụm V nha. Sau khi móc xong cụm V ở đây, các bạn sẽ lên cho mình 10 mũi bính. 6 7 8 9 10. Sau khi các bạn móc đủ 10 mũi bính, các bạn sẽ quay ngược sản phẩm lại. Đâm kim vào mũi bính thứ hai tính từ kim móc trở xuống. Móc cho mình một mũi đơn. Sau đó là 3 mũi bính, bỏ bên dưới 4 chân. 1 2 3 4. Móc vào chân thứ 5. Một cụm V. 1 2 3 4 5 mũi bính và một mũi kép chung chân. Sau đó là 3 bính. Một, hai, 3 bính. Và ở ngay chỗ cụm V này, các bạn sẽ móc cho mình một mũi đơn. Thì cái cách của chúng ta đi ra nách nó giống như cái cách mà chúng ta đã dùng để chúng ta chiết cổ ở đây, chúng ta ra cổ ở đây.
Thì phần trong này các bạn móc giống như bình thường, cho đến bên này các bạn cũng sẽ ra cho mình 10 mũi bính. Cách ra bên này các bạn cứ móc đến đầu bên này đi nha, mình sẽ hướng dẫn các bạn cách chúng ta sẽ ra ở đây. Thì sang đến đầu bên này, ngay chỗ cái cụm V này, các bạn sẽ dùng một cái đoạn sợi khác, các bạn tạo cho mình một cái nút thắt như thế này và các bạn nối vào đây, nối vào ngay chỗ mũi bính thứ 3 tính từ dưới lên. Móc lên cho mình 10 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Sau đó các bạn cắt bỏ cái đoạn này đi. Như thế này. Và khi móc đến đây, ở đây các bạn sẽ đâm kim vào ngay chỗ cái dây bính của cụm V, các bạn móc một mũi đơn cho mình, sau đó là tăng 3 bính và các bạn đếm mũi nha. 1 2 3 4, các bạn đâm kim vào mũi bính thứ 5. Đâm kim vào mũi bính thứ 5 nha các bạn. 1 2 3 4, đâm kim vào mũi bính thứ 5. Kéo sợi móc cho mình một cụm V. Lại tiếp tục tăng 3 bính. Bỏ bên dưới 4 chân, 1 2 3 4, đâm kim vào chân bính thứ 5, móc cho mình một mũi đơn. Sau đó lên 6 bính. Quay ngược sản phẩm lại. Và các bạn móc giống như bình thường cho mình. Thì ở đây chúng ta lên 3 bính là đại diện cho một mũi kép, và 3 bính tiếp theo là 3 bính của cái hoa văn của chúng ta. Thì một kép 3 bính và tiếp tục là một kép chung chân. Các bạn lấy sợi đâm kim vào ngay chỗ cái chân mũi đơn, nó kéo sợi lấy cho mình một mũi kép. Chúng ta có cụm V ở đây. 1 2 3 4. 1 2 3, 3 mũi bính và đâm kim vào cụm V, móc một mũi đơn. 1 2 3 bính, đâm kim vào dây, đâm kim vào ngay chỗ mũi đơn, móc một cụm V. Rồi, cứ như vậy các bạn. Thì sang đến đầu bên này, sau khi các bạn móc xong mũi đơn ở đây, các bạn sẽ lên 3 bính, lấy sợi và móc ở đây một cụm V cho mình. Một, hai, ba bính và một mũi kép chung chân như thế này. Thì đến đây mình cũng sẽ nói sơ qua một tí về cái việc chiết nách. Đối với các bạn size S hoặc là size M thì ở bên này các bạn chiết một nửa thân trước là 10, các bạn tăng 10 mũi bính và một nửa thân sau 10 mũi bính nữa. Như vậy là đã đủ cái số mũi cần thiết để cho cái vòng nách của các bạn. Còn đối với các bạn size L và XL thì nó nằm ở cái trường hợp nó hơi đặc biệt hơn một tí, là các bạn sẽ tăng thêm ở đây 5 mũi nữa thì mới đủ cái số đo vòng nách. Và các bạn size 2XL
đây là dành cho những bạn có cái cân nặng khoảng từ 65 kg trở lên, thì các bạn cần phải móc, các bạn sẽ thêm ở đây 10 mũi nữa. Có nghĩa là mỗi bên nách các bạn phải ra khoảng 20 mũi bính, thì hai bên nách là các bạn được 40 mũi bính thì mới đủ với cái số đo vòng nách cần thiết của các bạn. Ở đây mình móc cho người có số đo từ 58 đến 62 kg thì nó rơi vào cái size L hoặc là XL. Mình sẽ thêm ở đây 5 mũi bính nữa. Để thêm ở đây 5 mũi bính nữa, các bạn chỉ thêm ở một nửa thân trước thôi, và các bạn ráp liền với một nửa thân sau, các bạn không tăng cả hai bên nha. Nếu tăng cả hai bên là thành ra các bạn tăng 30 mũi bính, tổng cộng cho cả cái vòng nách của các bạn là nó sẽ rất là rộng. Thì sau khi các bạn đã tăng xong và móc đến cái mũi V ở đây, các bạn đã tăng xong 10 mũi bính và móc đến cái mũi V ở đây, thì sau khi hoàn thiện xong mũi V ở đây, các bạn tăng thêm cho mình 5 mũi bính nữa. 1 2 3 4 5. Các bạn tăng thêm 5 mũi bính nữa giúp mình. Sau đó các bạn quay ngược sản phẩm lại. Thì các bạn cũng sẽ móc cái phần một nửa thân sau giống như cái cách mà chúng ta đã tạo để móc ở phần nửa thân trước. Có nghĩa là các bạn cũng sẽ móc hai cái mảnh vai như thế này, nhưng mà ở cái phần nửa thân sau, mỗi mảnh vai các bạn chỉ móc dài là 5 cm. Đây nha. Thì sau khi các bạn móc cái mảnh đầu tiên á, các bạn sẽ dừng lại ở cái cụm V, thì nó sẽ là cái mặt phải nha các bạn. Các bạn sẽ dừng lại ở mặt V, và nếu như 5 cm này các bạn sẽ móc 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 hàng. Đối với mảnh đầu tiên các bạn sẽ móc là 9 hàng, nhưng mà cái mảnh thứ hai á, các bạn sẽ móc cho mình là 10 hàng. Vì cái mảnh thứ hai các bạn cần phải dừng lại ở cái mũi là mũi đơn, nó nhiều hơn cái mảnh thứ nhất một mũi, để khi chúng ta ráp lại á, là nó bằng nhau. Thì sau khi các bạn móc được 5 cm cho cái mảnh đầu tiên, thì cái mảnh thứ hai các bạn sẽ tăng thêm một hàng so với cái mảnh thứ nhất. Sau đó các bạn sẽ dừng lại. Các bạn sẽ để cái mặt trái của sản phẩm nha. Các bạn sẽ để cái mặt trái úp xuống như thế này. Đây là mặt trái nè. Chúng ta úp cái mặt trái xuống như thế này và móc cái mảnh thứ hai này, móc nhiều hơn mảnh thứ nhất một hàng. Thì sau khi các bạn móc cái mảnh thứ hai nhiều hơn cái mảnh thứ nhất một hàng, 1 2 3 4 5 mũi bính, thì các bạn sẽ dừng lại cho mình ở cái mũi cuối cùng của nó là mũi đơn vào 3 chân bính như thế này. Đây. Thì từ đây ở cái phần một nửa thân trước chúng ta tăng mỗi bên là 2 lần, thì hai bên là được 4 lần là được 10 mũi, 20 mũi, 30, 40 mũi, và một mũi để nối, một nửa để nối ở đây nữa là 50 mũi. Thì ở mặt sau các bạn cũng sẽ tăng cho mình thêm là 50 mũi bính. Các bạn úp cái mặt trái của cái mảnh thứ nhất nằm xuống đây, và các bạn lấy cái mảnh thứ hai này, các bạn tăng cho mình 50 mũi bính. Thì cái mảnh thứ hai này nó cũng đang nằm ở mặt trái nè các bạn. Các bạn tăng cho mình 50 mũi bính. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50. Thì các bạn
giữ cái sản phẩm của chúng ta ở mũi thứ 50 này cho nó nằm đúng bên mặt trái nha các bạn. Các bạn xem đây, đây là mặt trái của sản phẩm, thì các bạn sẽ nối vào chung với cái mặt trái của cái mảnh thứ nhất. Các bạn sẽ nối vào đây, đâm kim vào ngay chỗ cái mũi V này, lấy sợi móc cho mình một mũi đơn ở đây. Sau đó các bạn sẽ tăng 3 bính và đi vào cái mũi đơn bên trong này, các bạn móc cho mình cụm V. Tiếp tục là 3 bính, một mũi đơn, 3 bính, một cụm V, 3 bính, một mũi đơn, đi đến cuối hàng. Ở đây các bạn sẽ móc một mũi đơn vào cái chân bính thứ 3 của cái cụm 3 mũi bính đi lên, chân bính thứ 3. Sau đó các bạn sẽ tăng 6 mũi bính và quay ngược cái sản phẩm của chúng ta lại. Các bạn sẽ móc bình thường cho đến cái dây bính này cho mình. Ở đây là mũi một V, 1 2 3 bính, một mũi đơn, 1 2 3 bính, cụm V tiếp theo, 1 2 3 4 5 bính, 1 2 3 bính, một mũi đơn, 1 2 3, cụm V. Thì đi đến ngay chỗ cái dây bính mà chúng ta đã nối hai nửa cái thân sau lại với nhau. Các bạn lưu ý cái phần này, các bạn sẽ nhìn cái dây bính cho nó nằm cùng một phía nha, để nó không phải xoắn lại với nhau. Các bạn phải để cho cái dây bính của chúng ta nó nằm cùng một phía như thế này. Cái mặt của nó sẽ là mặt úp nha, mặt trái đó các bạn. Và các bạn sẽ bắt đầu móc vào trong cái dây bính này, 1 2 3 bính, móc vào cái chân đơn cuối cùng này một cụm V, một hai ba bốn năm mũi bính, một mũi kép chung chân, 1 2 3 bính. Ở đây các bạn sẽ đếm cho mình 1 2 3 4 5, đâm kim vào mũi thứ 5, móc một mũi đơn, lên 3 bính, tiếp tục đếm 5 mũi, 1 2 3 4, đâm kim vào mũi thứ 5, móc một cụm V, 1 2 3 bính, đếm 5 mũi, 1 2 3 4, đâm kim vào mũi thứ 5, móc một mũi đơn, 1 2 3 mũi bính, bỏ 1 2 3 4, đâm kim vào mũi thứ 5, móc một cụm V tiếp theo, 1 2 3 bính, 1 2 3 4 mũi, đâm kim vào mũi thứ 5, móc một mũi đơn, 1 2 3 mũi bính, bỏ 1 2 3 4 mũi, đâm kim vào mũi thứ 5,
1 2 3 mũi bính, 1 2 3 4, mũi thứ 5 móc một mũi đơn, 1 2 3 4, đâm kim vào mũi thứ 5, 1 2 3 mũi bính, 1 2 3 4, đâm kim vào mũi thứ 5 móc một mũi đơn, 1 2 3 mũi bính. Và đây sẽ là mũi cuối cùng của cái dây bính chúng ta đang nối. Các bạn sẽ lấy sợi đâm kim vào ngay chỗ mũi đơn, móc cho mình một cụm V, tiếp tục 3 bính, móc vào phía trong này giống như bình thường, một hai ba bính, một mũi đơn, 1 2 3 bính, một hai ba bốn năm, cụm V cuối cùng sẽ là một mũi kép, 3 mũi bính và một mũi kép chung chân. Như vậy chúng ta đã hoàn thành xong cái phần vai sau và nối hai cái vai lại với nhau để thành cái phần cổ sau của chiếc áo này. Thì từ đây các bạn sẽ giống như là ở cái phần nửa thân trước, các bạn sẽ móc cho mình dài từ ngay chỗ cái điểm xuất phát này đến xuống dưới là 20 cm. Sau khi các bạn móc đủ từ trên đỉnh này đi xuống dưới 20 cm, các bạn sẽ dừng lại. Các bạn sẽ các bạn sẽ xem lại cái clip chỗ chiết nách này, các bạn tự chiết cũng được, hoặc là các bạn sẽ dừng lại chờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cái thao tác cụ thể để chúng ta sẽ chiết nách và nối hai phần nách lại với nhau.